Anh bắt cây ghế đi ngóng trông em về. Qua bao mùa xuân em mới lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta? Em như hoa hậu anh thưa mấy cậu để đón em. Đi trên lưng châu da nâu trên bờ đê nè. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê. Chuyện gì mà khó qua đã có anh rồi. Này là con non rất mềm, này mùa xuân rất hiền, này là hoa rất thơ, này là giọt sương chiếu nặng hạt đậu trên lá cỏ, trên bông tầm xuân chút nhẹ nhàng. Vì em đã biết anh trôi qua, người em vẫn thấy khi mơ, người vừa hiền khô dễ thương lại vừa đẹp trai.